Kính thưa các ngoại, các mẹ, thưa quý cô chú anh chị, sau sâu diễn của ca sĩ Hồ Văn Cường tại sân khấu chống đồng đêm 27 tháng 7, những ca khúc mà Cường chọn lọc và đã hát, những khoảnh khắc ngập tràn yêu thương giữa nam ca sĩ và khán giả luôn được ghi lại. Dẫu có mặt tại sâu diễn hay xem qua livestream, từng phút giây trôi qua đã để lại trong lòng của người hâm mộ với bao nỗi niềm lân lân luôn được lan tỏa. Mặc dù đã một tuần lễ trôi qua, nhưng dư âm của đêm diễn luôn hiện diện trước mắt khi FC Hồ Văn Cường không ngừng chia sẻ trên các hội nhóm. Làm cho bao nhiêu con người phải tiếc nuối vì một vài lý do nào đó không thể đến được sâu diễn cùng nam ca sĩ. Như một chia sẻ mới đây của cô Hương ở Cali, cuối tháng 7 trời thu buồn man mác, với bao hoài niệm nhớ thương tiếc nuối, một đêm thức trắng không ngủ để hóng sâu Hồ Văn Cường, sâu trống đồng 27 tháng 7 năm 24 có chàng ca sĩ mà cô Nhung nhớ yêu thương. Ca khúc miền Tây quê tôi, với tiếng hát đong đầy cảm xúc của Hồ Văn Cường, làm cho cô trở thấy hình ảnh quê nhà như hiện ra trước mắt gợi nhớ lắm bao kỷ niệm ngày xưa như trở về. Và những khoảnh khắc của mùa hè buồn nhớ nhung, với những cánh phượng đỏ rực thắm sân trường qua câu hát, mỗi lần hè sang kỷ niệm, người xưa biết đâu mà tìm. Trong bài hát nỗi buồn hoa phượng, chàng ca sĩ trẻ Hồ Văn Cường như đã đánh thức bao con tim mà một thời đã ngủ yên được trở về với những ngày tháng đẹp nhất của tuổi học trò. Chưa dừng lại ở đó, nam ca sĩ tiếp tục với bài hát nhớ nhà. Mặc dù bài hát này Cường đã hát cho khán giả của mình nghe rất nhiều lần, như lần nào nam ca sĩ cũng hát bằng chính tiếng vọng cảm xúc của trái tim mình, làm cho người nghe luôn thổn thức nhớ về quê hương. Nhớ nhà, nhớ gia đình bạn bè, lại còn nhớ chàng ca sĩ trẻ mang tên Hồ Văn Cường mà cô thương, như tâm sự tự đáy lòng mà cô Hương đã chia sẻ. Còn nữa, kết sâu trước khi Hồ Văn Cường rời sân khấu, nam ca sĩ cùng với khán giả của mình hòa chung trong không khí vui nhộn qua bài hát Một đêm say. Có thể nói là khán giả của Hồ Văn Cường đã thật sự say vì nam ca sĩ, không chỉ một đêm tại sân khấu chống đồng, mà cho đến bây giờ đã hơn một tuần vẫn còn say ngất ngây. Như một khán giả khác cũng trải lòng, mỗi lần đi sâu và được nghe cường hát, kỷ niệm xưa đong đầy luôn tìm về. Trời thì lất phất mưa, những giọt mưa rơi khiến cho tôi dùng mình lo lắng sẽ bị ốm, tôi rất sợ trời mưa, vì trời mưa gợi buồn, gợi sự cô đơn. Thế nhưng, những phút giây trong không gian náo nức ấy của sân khấu chống đồng lại làm cho tôi cảm thấy ấm áp lạ lùng. Có phải chăng vì một men say vô hình kỳ lạ nào đó đã làm ấm lòng tôi, hay là vì tâm trạng luôn háo hức được gặp anh bạn nhỏ Hồ Văn Cường. Vâng kính thưa cả nhà, như vậy là tháng 7 yêu thương đã qua. Đại gia đình nhà xanh đọt chuối ba miền và hải ngoại của Hồ Văn Cường lại bắt đầu chào đón tháng 8 mùa thu yêu thương, gắn kết và sẻ chia tại Hà Nội. Nơi mà anh bạn nhỏ Hồ Văn Cường đã nhiều lần hò hẹn và lần hẹn nào cũng rộn ràng niềm vui, nhưng có lẽ lần này hơi trầm lắng một chút vì cả nước vừa trải qua những ngày quốc tang đau buồn. Tuy nhiên không vì thế mà chúng ta bi quan hay sốt ruột, chúng ta luôn vẫn tin ở sức nóng của sứ giả cảm xúc Hồ Văn Cường và sự nhiệt tình của fan xanh đọt chuối. bên cạnh là những câu chuyện cảm động hàng ngày vẫn luôn được các fan chia sẻ. trong đó có cả những giọt nước mắt buồn có, vui có, tình yêu thương vẫn nối dài bất tận. vé đi chậm mọi người đều sốt ruột. trong cái sốt ruột đó, chúng ta nhìn thấy những trái tim xanh đọt chuối mãi nhiệt huyết qua chương trình trợ vé để màu xanh luôn phủ kín cả khán phòng. hay những cô bác bệnh đau vẫn cố gắng sắp xếp để đu sâu cho bằng được. Minh chứng qua tâm sự của cô Huệ là một trong những thành viên trong nhà xanh chuối. Cô chia sẻ, nhà có việc nên sâu 27 tháng 7 cô Huệ không vào được, sâu ngày 10 tháng 8 có khả năng cô Huệ cũng không ra Hà Nội, nhưng mà cô Huệ nhớ con lắm Cường ơi. Thật tình mà nói, khi cô nhìn cái hình con len lén nhìn FC của mình, cô không thể không đến với con, nên cô đã búc vé máy bay sâu ngày 10 tháng 8 rồi. Đến hôm đó cô mong sao mọi việc thuận lợi, để cô bay ra Hà Nội được ngắm nhìn và nghe con hát. Vâng thưa cả nhà thân mến, thời gian đang nhích dần về ngày 10 tháng 8 rồi đó. Nhưng thi thoảng lại bắp gặp một vài comment lo lắng hỏi, vé sâu đến đâu rồi, có vài lời hò hẹn rủ nhau đi đông cho vui cả nhà ơi. Cũng đã lâu rồi anh bạn nhỏ mới ra bắc, hãy phủ xanh khán phòng nhé cả nhà. Rồi lại có thêm những comment gieo vui cổ vũ, chốt thêm được vé rồi cả nhà ơi. Chỉ thế thôi mà mênh mông mà ngọt ngào. Phải nói rằng chúng ta luôn tự hào vì ngôi nhà xanh đọt chuối này to rộng thật, rộng khắp cả nước Việt Nam rồi nối sang cả hải ngoại nữa chứ. Chúng ta không quá lo lắng, mà hãy yên tâm tin rằng vé sâu ngày 10 tháng 8 sẽ hết nhanh chóng và khán phòng sẽ rực rỡ và lung linh màu xanh. Đi cùng là những ánh đèn ngôi sao đầy đủ và nụ cười niềm nở của miền Bắc, mong đợi những phút giây hội ngộ của miền Nam. Miền Trung và hải ngoại cùng hẹn hò, nơi có nút thắt yêu thương của anh bạn nhỏ mang tên Hồ Văn Cường. Vâng yêu đó, thương đó, đoàn kết quan tâm và chia sẻ qua bài thơ của tác giả Sen Biển. Cường trưởng thành rồi, vẫn cần có các fan, để tiếng hát làm tan bao mỏi mệt. Sâu gần kề, lời gọi mời tha thiết, mua vé sâu để dệt khúc ân tình. Hà Nội vào thu, đón tiếp đại gia đình, xanh đọt chuối, trong khung hình hạnh phúc. Chờ bạn Cường, những trái tim thao thức, vé vơi đi sâu sáng rực muôn màu. Hà Nội và cả nước vừa trải qua đau đớn, để âm nhạc làm phép màu xoa dịu, tiếng bạn nhỏ rất ngọt ngào dễ chịu như chút tình ấp ủ những niềm thương. Hà Nội vào thu, Hà Nội đẹp vấn vương, nắng vàng thu chờ bạn cường ra bắc. Phan Cường ơi, từ những miền xa lắc, hãy về đây tiếng hát bác nhịp cầu. Hà Nội thu, Hà Nội có mưa ngâu, giải ô thức nối hai đầu thương nhớ. Người Hà Nội rất ân cần niềm nở, đón Phan Cường khi trở lại nơi đây. Phan và Cường sắp hò hẹn với mây, tháng 8 này chờ ngày 10 tỏa sáng. Thu Hà Nội, những yêu thương thầm lặng, cho bạn Cường còn lắng lại trong tim, vâng thưa cả nhà, vừa rồi là điểm tin của ca sĩ Hồ Văn Cường mà cháu con em cập nhật chia sẻ đến cả nhà, cảm ơn cả nhà yêu thương và ủng hộ ạ. À. Chúc Cường sâu diễn tháng 8 tại Hà Nội thành công tốt đẹp và một đời bình an may mắn trong cuộc sống. Kính chúc đại gia đình xanh chuối mãi bên nhau, trân trọng chào tạm biệt và hẹn gặp lại.